神殿再次出现，让萧炎极为神秘铜片，并震慑住了试图强取豪夺的玄冥座丹塔的考核，才有角逐最后冠军的在学院的危机再度袭来。Thời gian qua đi, không lâu sau, khi bình minh ló dạng, Tiêu Viêm cùng với mọi người cứ thế hiên ngang bước đi trên con đường hướng về đan tháp. Trên đường đi, có không ít người nhìn về phía Tiêu Viêm với huy hiệu thất phẩm luyện dược sư đeo trước ngực. Cứ thế, đoàn người cất bước về phía trước. Vừa đi, mọi người cũng vừa nói chuyện vô cùng vui vẻ, không khí tại đây cứ như một ngày hội. Không lâu sau, rốt cuộc tất cả mọi người cũng có mặt ở tại đan tháp, nơi sẽ diễn ra đan hội. Trước mắt mọi người, một cảnh tượng nguy nga tráng lệ hiện ra. Nhìn không khí náo nhiệt trước mắt, Tiêu Viêm có chút chờ mong. Thay thế, Diệp Trọng chỉ về phía trước và nói cho Tiêu Viêm biết cái luồng xoáy màu đen trước mắt kia chính là ảo cảnh kiểm soát. Chỉ có thể vượt qua nó, người dự thi mới có thể tiến vào đan giới. Khi vào bên trong đan giới, cần phải lấy được một vài món đồ đã định sẵn mới xem như là thông qua. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu lẩm bẩm nói, quả nhiên là đan hội, khó khăn thực khác với những cuộc thi bình thường. Bên cạnh, Diệp Trọng lại nói tiếp, chuyện phát sinh bên trong đan giới, đan tháp sẽ không nhúng tay, nếu ngươi gặp thần nhàn cứ trực tiếp động thủ. Nghe Diệp Trọng nói như thế, một chút sát ý cũng liền hiện lên trên ánh mắt của Tiêu Viêm. Thế nhưng, đang trong lúc Tiêu Viêm suy nghĩ thì bất chợt không gian trên trời cao lại xuất hiện một vết rách khổng lồ. Sau đó, ba đạo thân ảnh cũng liền rơi xuống vị trí trung tâm. Cứ thế, ba vị tôn giả đại cự đầu của đan tháp cũng từ từ xuất hiện, phía sau đeo một cái vòng tượng trưng cho cảnh giới của họ. Lần lượt từng người đó là Thiên Lôi Tử, Huyền Không Tử và Huyền Y. Nhìn qua, khí chất của mỗi người đều toát lên khí chất của cường giả hàng đầu. Nhìn qua khoảng không nơi đây một lượt, sau đó, thanh âm Huyền Không Tử vang lên nói: "Lão phu là Huyền Không Tử, cảm ơn các vị đã tới tham dự. Đan hội sẽ có 3 vòng thi, chỉ cần thông qua 3 lần thử thách, người có thể bám trụ đến cuối cùng sẽ trở thành quán quân của đan hội. Trong tương lai, quán quân không chỉ trở thành đại cự đầu của đan tháp, mà còn có thể có được một phương pháp tu luyện linh hồn viễn cổ. Sau này, có thể đặt chân vào bát phẩm, thậm chí là cửu phẩm." Nghe vậy, khắp nơi đều vang lên những tiếng xôn xao xì xào ầm ĩ. Nhìn về phía trước, Tiêu Viêm mang theo ánh mắt kiên nghị lẩm bẩm nói: "Vị trí quán quân này, dù thế nào, ta cũng phải liều một lần." Dứt lời, bàn tay Tiêu Viêm chợt nắm lại, ánh mắt đầy khát khao. Theo ánh mắt anh ấy nhìn lên, ở trên đài cao, Huyền lão nhìn toàn trường một lượt rồi nói: "Thời điểm đã tới, tất cả người dự thi từ ngũ phẩm trở lên mời vào cửa thứ nhất linh hồn ảo cảnh." Lời vừa dứt, ở giữa không trung, khối cầu đang lơ lửng giữa trời kia bỗng dưng di chuyển. Sau đó, một cái không gian quỷ dị màu tím cũng liền hiện ra. Sau đó, từ phía dưới, dòng người cũng ầm ầm phóng lên không trung, rồi lao thẳng vào thông đạo màu tím kia và bắt đầu bước vào khảo nghiệm. Ở phía dưới, lặng yên một hồi nhìn dòng người đã giảm bớt, Tiêu Viêm thân hình mới phóng lên và bay đến thông đạo màu tím đang lơ lửng kia. Nhìn nó, Tiêu Viêm có cảm giác vô cùng chờ mong, khoảnh khắc này anh ấy đã chờ đợi từ rất lâu rồi. Mang theo ánh mắt sắc bén, thân hình khẽ động, Tiêu Viêm cũng liền bay thẳng vào bên trong. Đứng ở đằng xa, nhìn bóng hình Tiêu Viêm biến mất, Huyền Không Tử cười nhẹ nói: "Lần này, không ngờ lại có cả mấy lão gia hỏa đã thành danh cũng đến. Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa hấp dẫn như vậy, không trách bọn họ được. Sóng sau đẻ sóng trước, chỉ sợ mấy lão gia hỏa này sẽ mất hết mặt mũi mà thôi. Ta đã gặp Tiêu Viêm, hắn nói dược trần đã rơi vào tay hồn điện. Có lẽ khi đan hội kết thúc, đan tháp chúng ta cũng nên trợ giúp lão gia hỏa này. Biết rõ mình bị hồn điện theo dõi, còn dám đi loạn khắp nơi, định như vậy thật đáng đời. Ai mà không biết ngươi mới là người lo lắng cho lão gia hỏa kia nhất cơ chứ." Dứt lời, nữ nhân xinh đẹp kia cũng liền quay mặt mình về phía xa, mang theo vẻ mặt hờn dỗi. Còn Tiêu Viêm, sau khi đi vào trong thông đạo kia, anh ấy rất nhanh đã được truyền tống tới một khoảng không gian rộng lớn và tăm tối. Ở bên trong đó, trước mặt Tiêu Viêm xuất hiện rất nhiều lỗ xoáy màu trắng, chỉ cần đi vào bên trong, Tiêu Viêm sẽ tới được đường đi tới đan giới. Bởi thế, Tiêu Viêm cũng mau chóng di chuyển thân mình tiến về phía trước. Tuy nhiên, ở phía sau anh ấy, bất chợt lại xuất hiện từng bóng mây đen quỷ dị lao tới. Sau đó, nó cũng liền vây quanh người Tiêu Viêm và bám chặt lấy cơ thể anh ấy, khiến Tiêu Viêm rơi vào trạng thái hỗn loạn trong linh hồn. Chỉ ít giây sau, trong tâm trí Tiêu Viêm bất chợt hiện lên hình ảnh mà anh ấy đã từng thấy trước đây, đó chính là nơi giam giữ lão sư của mình. Giờ khắc đó, Tiêu Viêm như rơi vào trạng thái mơ hồ, nhìn dược lão đang bị xiềng xích giam giữ trước mắt, Tiêu Viêm rơi vào trạng thái phẫn nộ. Sau đó, bên trong không gian quỷ dị kia, thân ảnh của một cốt lão nhân từ từ hiện ra trước mắt Tiêu Viêm, làm anh ấy càng thêm sôi máu. Thế nhưng, khi Tiêu Viêm nhìn vào hình ảnh lão sư trước mắt, bất chợt nó lại biến đổi thành cha của mình, khiến Tiêu Viêm ngỡ ngàng. Và trong lúc Tiêu Viêm đứng hình, ở phía xa, phụ hộ pháp khẽ cười nhẹ, sau đó, thân hình của hắn ta đột nhiên phóng về phía trước. Trong tay của hắn, những sợi xiềng xích đã liền phóng ra, chỉ trong tích tắc, trước mắt Tiêu Viêm lúc này chỉ còn lại hình ảnh của những sợi xích. Nháy mắt sau, nó đã hợp lại rồi xuyên thẳng vào cơ thể Tiêu Viêm, khiến anh ấy rơi vào trạng thái choáng váng. Cuối cùng, khi tất cả tan vỡ, Tiêu Viêm rơi vào cực sâu hư vô, anh ấy đắm chìm trong bóng tối vô tận. Cứ thế, Tiêu Viêm không thể tỉnh lại, thân hình lơ lửng giữa những không gian đen kịt. Không những vậy, những luồng khói đen kia lại một lần nữa xuất hiện và bao vây lấy anh ấy.
Thế nhưng, trong cái lúc mà Tiêu Viêm rơi vào trạng thái mê man, bất chợt bên trong tâm trí anh ấy lại xuất hiện những âm thanh quen thuộc vang lên, nhắc anh ấy phải tỉnh táo lại. Âm thanh này như làm Tiêu Viêm tỉnh mộng. Bất trí bất giác, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng tỉnh lại. Anh ấy hiểu rằng tất cả những gì mà mình thấy vừa rồi chỉ là ảo cảnh mà thôi. Khẽ mở hai mắt, Tiêu Viêm lắc nhẹ đầu, làm cho tâm trí tỉnh táo trở lại. Sau đó, anh ấy cứ thế chậm rãi tiến về phía trước và bước qua luồng xoáy màu bạc trước mắt. Cứ thế, Tiêu Viêm đã thành công bước vào thông đạo để đi tới cửa vào đan giới. Từ trong luồng xoáy kia bước ra, trước mắt Tiêu Viêm liền hiện lên một cảnh tượng hùng tráng. Giờ phút này ở trên mảnh đất trống đã không còn ít người hoặc ngồi hoặc đứng, khí tức của mỗi người đều bất phàm. Đương nhiên, họ là nhóm người đầu tiên thông qua cửa huyễn cảnh. Thế nhưng, khi Tiêu Viêm đi tới, anh ấy cũng lập tức bị những ánh nhìn hướng đến. Đảo mắt một lượt, Tiêu Viêm bất chợt nhìn thấy Tống Thanh và Tào Dĩnh ở phía xa. Nhìn Tiêu Viêm, Tào Dĩnh khẽ cười nhẹ, còn Tống Thanh, mặt ngoài thì cười, nhưng trong đầu lại tràn đầy địch ý. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng gật nhẹ đầu đáp, rồi lại tìm một chỗ trống và ngồi xuống. Thấy thế, Tào Dĩnh trở nên hậm hực, hiển nhiên là nàng cảm thấy khó chịu vô cùng. Còn Tống Thanh, hắn ta thấy hai người không thân thiết thì yên tâm hơn phần nào. Chỉ ít giây sau, ở trước cửa vào đan giới, bất chợt xuất hiện một vị lão giả đang nhắm hở hai mắt. Ánh mắt đảo qua vị lão giả này, Tiêu Viêm trong lòng lại khẽ chấn động, bởi vì anh ấy cũng không thể nhìn thấu tu vi của lão. Trong khi Tiêu Viêm âm thầm thu hồi ánh mắt, thì lão giả vốn trong trạng thái linh diêm ngủ bỗng đột ngột mở ra hai mắt, mà trong giây lát đó, Tiêu Viêm cảm giác được linh hồn lực lượng tại mi tâm đều chấn động một cái. Lão giả mở mắt ra, lãnh đạm liếc nhìn Tiêu Viêm một cái, sau đó ánh mắt chuyển ra giữa sân, rồi chậm rãi nói: đây là bản đồ và danh sách được dược liệu trong khảo nghiệm lần này cùng đá không gian. Trong đan giới, nếu có nguy hiểm tới tính mạng, chỉ cần dùng đá không gian là có thể rời khỏi đây. Thời gian đã đến, có thể đi vào đan giới rồi. Lời của ông vừa dứt, những món đồ cũng ngay lập tức bay về phía từng người. Đón nhận nó, ánh mắt Tiêu Viêm cũng chậm rãi đảo qua một lượt. Ngay sau đó, ở phía xa kia, lưu thông theo đạo tiến vào đan giới mở ra. Rất nhanh, từng đạo thân ảnh cũng phóng vào bên trong. Tiêu Viêm cũng không vội vàng đi vào, mà chỉ lạnh nhạt đứng nhìn. Theo lời vị lão giả cưỡi rùa này, đan giới kia rõ ràng không phải vùng đất tốt đẹp gì. Cuối cùng, sau khi có khoảng gần 100 người đi vào không gian thông đạo, Tào Dĩnh và Tống Thanh kia cũng đứng dậy và bay người vào bên trong. Nhìn bọn họ đã đi khỏi, Tiêu Viêm cũng định đi vào bên trong, thì đột nhiên phía sau anh ấy Thần Nhàn đã tiến lên. Sau đó, hắn ta ghé sát Tiêu Viêm rồi nói: Tiêu Viêm, ngươi sống cũng dai đấy chứ, ngay cả vị kia cũng không lấy mạng được ngươi. Thần Nhàn thiếu tông chủ, ở trong đan giới, ngươi nên cố gắng trốn thật kỹ, nếu không, Huyền Minh Tông có thể tuyệt hậu rồi. Ngàn vạn lần không nên gặp phải ta trong đan giới, nếu không, ta sẽ cho ngươi hiểu được cái gì gọi là thống khổ. Hy vọng ngươi không bỏ mạng trong tay của kẻ khác, nếu không thì chẳng có gì thú vị rồi. Dứt lời, Tiêu Viêm cũng liền tiến lên phía trước và đi vào trong thông đạo, tiến vào đan giới để lại Thần Nhàn với ánh mắt đầy hậm hực. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã xuất hiện ở tại một mảnh bình nguyên hoang vắng. Tiêu Viêm đưa mắt nhìn xung quanh, có thể thấy được cả dãy núi phía xa, liền khẽ cau mày, thấp giọng tự lẩm bẩm nói: đây chính là đan giới sao? Năng lượng ở nơi này vừa dồi dào, lại có một phần cuồng bạo, chẳng trách đan giới ngày càng suy bại. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm liền mở quyển bản đồ ra xem thử. Xong xuôi, anh ấy liền tiến về phía trước, thì bất chợt thấy một đám người đang vây quanh một con mãng xà. Và liệu rằng tiếp theo Tiêu Viêm sẽ bắt đầu hành trình như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.